tôi là cái người mà đang công việc phụ trách cái việc phiên dịch. Okay, so let's start with the presentation. Thì chúng ta sẽ bắt đầu cái bài trình bày ngày hôm nay. So as you see on this slide, the content will be both in English as well as in Vietnamese. Như các anh chị thấy thì cái bản slide sẽ được trình chiếu cả tiếng Anh lẫn tiếng Việt. So what we are going to discuss today is we are going to talk about depression among those who are being treated for opioid dependence. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ bàn về cái chủ đề trầm cảm ở những cái bệnh nhân mà đang điều trị rối loạn với sử dụng chất dạng phiện. But before we start that, let me ask you a question. On your screen, you will see this question, and I would like you to respond to this. Trước khi đầu tiên thì tôi muốn đặt một câu hỏi cho các anh chị, thăm dò một câu hỏi thì các anh chị sẽ thấy trên màn hình hiện lên câu hỏi, và tôi muốn các anh chị là dùng cái màn hình, là dùng cái điện thoại hay là máy tính của mình để trả lời cái câu hỏi này. So 1 is the minimum and 10 is the maximum. Thì trên cái thang từ 1 cho tới 10 thì các anh chị sẽ chọn cái mức độ là bao nhiêu. Any more responses? Các anh chị nào chưa trả lời không ạ? Okay, then let's see the results. Bây giờ chúng ta sẽ xem kết quả. Okay, so this is it. So this is good. Most of us think it's at least 50% or more important. So that's nice. Vậy đa số chúng ta thì hơn 50% thì nó cho rằng cái mức mà quan trọng nó từ 5 trở lên. Vậy đây là kết quả khá là tốt. Actually, in this presentation, we are going to discuss a few things about depressive disorders. Trong cái bài ngày hôm nay thì chúng ta sẽ nói về một cái số chủ đề mà liên quan đến cái rối loạn trầm cảm. We will learn what is the concept of depressive disorder. Chúng ta sẽ học về cái khái niệm rối loạn trầm cảm. We will learn how to screen and diagnose. Chúng ta sẽ học cái cách mà sàng lọc và cái chẩn đoán. And we'll also learn about the treatment of depressive disorder. Chúng ta cũng sẽ học về cái cách điều trị rối loạn trầm cảm. But because of the amount of time we have, we won't be able to cover all of the issues related to depressive disorder. Vì cái thời lượng có hạn thì chúng ta sẽ không thể mà nói về cái vấn đề mà tự tử, đánh giá và quản lý mà cái nguy cơ tự sát. Like in treatment, we will focus mainly on the pharmacological or the medicine-based treatment. Về điều trị thì chúng ta cũng sẽ tập trung chủ yếu về cái điều trị bằng thuốc. Also, another very important aspect, that is suicide. We won't be able to discuss it today, but hopefully we will have a special session on this separately. Cái vấn đề mà tự sát đó thì rất tiếc chúng ta không có thời gian để mà thảo luận ngày hôm nay. Hy vọng là chúng ta sẽ có một dịp khác để mà nói về chủ đề này. Okay, let's think of a case, a young male, 30 years old, who comes to your treatment facility. Chúng ta hãy trình bày bằng một cái ca lâm sàng, một cái bệnh nhân nam 30 tuổi đi đến cơ sở điều trị chúng ta. He is injecting heroin for the past 12 years. Anh này đã tiêm chích heroin từ 12 năm nay. And he tells you that he is experiencing sadness of mood, loss of interest in activities, he is not able to focus, he is having hopelessness, worthlessness, reduced sleep and decreased appetite.
và anh này khai với các anh chị rằng là anh ta đang cảm thấy rất là buồn và mất hết cái hứng thú trong những cái hoạt động, không có tập trung được, có những cái suy nghĩ tuyệt vọng hay là nghĩ là mình không có giá trị gì, cũng cảm thấy mình có cái tội lỗi, cái rối loạn giấc ngủ và cái khẩu vị cũng giảm. So what do you think? What do you think should be the diagnosis of this patient? Let me ask you this. Và câu hỏi tiếp theo mà tôi muốn hỏi các anh chị là các anh chị nghĩ gì về cái bệnh nhân này, và tôi muốn các anh chị trả lời bằng cái máy tính hoặc là điện thoại của mình. Okay, any more responses? Có anh chị nào chưa trả lời không ạ? Okay, let's check. I think that there is a question from again. Yeah. There is a question in the chat box. Okay, let me check. So how long? Okay. How long for these signs? We will come to that. We'll answer that. Okay, for how long? The signs are there for the past 3 months. 3 months. Có một câu hỏi là cái biểu hiện triệu chứng này nó đã kéo dài được bao lâu? Thì okay, I'm restarting the poll again. Please respond again. So the total duration 3 months. Please respond again. 3 months. Như vậy nếu như mà kéo dài 3 tháng thì các anh chị sẽ trả lời như thế nào? Okay, any more responses? Có còn câu trả lời nào không ạ? Okay, I've got another message. We need to find the relationship of symptoms and duration. Okay. Ý kiến khác là chúng ta cần tìm cái mối liên hệ giữa cái triệu chứng và cái thời gian mà sử dụng ma túy, sử dụng chất ở đây. Okay, so let's see the results. So almost 30% believe that it is depression, and 58% believe it is depressive episode, and 13% think that it could be either of the two. Như vậy có quả chúng ta thấy là khoảng 30% thì nghĩ rằng bệnh nhân này được chẩn đoán là trầm cảm, 58% thì nghĩ là chẩn đoán là giai đoạn trầm cảm, còn 3% nghĩ là một trong hai. So the reason I put this question to you is this, because we need to be very clear about some terms. Câu hỏi này được đặt ra thì chúng ta cần phải làm rõ về ý nghĩa một vài thuật ngữ ở đây. So let me ask you once again, just give it a thought. Is there a difference between depression and depressive episode, or are they the same? Đầu tiên thì tôi muốn hỏi cho các anh chị là chị nghĩ sao về cái khái niệm trầm cảm và giai đoạn trầm cảm? Chị nghĩ là nó khác nhau hay là nó là một cái... Which of these two do you think? Which of these two terms do you think is a valid diagnosis, a diagnostic term? Theo các anh chị thì cái thuật ngữ nào sẽ là cái thuật ngữ chẩn đoán đúng? Đây cũng là một câu hỏi cho các anh chị.
Okay, any more responses? Còn thêm câu trả lời nào không ạ? Okay, so this is what we have. So almost 60% believe that depressive episode is a diagnostic term, and 27% believe that both depression as well as depressive episode are diagnostic terms. Thì kết quả các anh chị thấy thì gần 60% cho rằng giai đoạn trầm cảm mới là cái thuật ngữ chẩn đoán đúng, và 27% cho rằng là cả trầm cảm đến giai đoạn trầm cảm đều là những thuật ngữ đúng. See, when we talk about diagnosis, as you must be knowing, we follow a specific system. We follow a system that is given by World Health Organization, and it is called ICD-10. Trước khi mà nói về cái vấn đề chẩn đoán thì chúng ta cần phải biết là chúng ta đang sử dụng cái hệ thống chẩn đoán nào. Thì nếu mà nói về hệ thống chẩn đoán của Tổ chức Y tế Thế giới, tức là cái ICD-10. And someone has correctly sent us this chat message that the diagnostic term in ICD-10 is actually depressive episode. Và như anh chị nào đã có cái ý kiến thì trong ICD-10 cái thuật ngữ mà chúng ta sử dụng là cái giai đoạn trầm cảm. And according to ICD-10, depression is not a diagnosis. It's not a valid diagnostic term. Và như vậy đúng là theo cái ICD-10 thì cái trầm cảm không phải là một cái từ dùng để chẩn đoán. In fact, it is a term that is used very loosely. I mean, people use depression to describe many things, as you must be aware. Thực ra thì cái thuật ngữ trầm cảm nó là một cái thuật ngữ mà người ta dùng nó với ý nghĩa không được rõ ràng chắc chắn lắm. Anh chị sẽ thấy rằng nó sẽ được dùng với nhiều ý nghĩa khác nhau. And when we are dealing with our patients, we should avoid using depression as a diagnosis because depression is not a valid diagnosis. Khi nói về trầm cảm thì chúng ta hạn chế sử dụng cái thuật ngữ trầm cảm để mà chẩn đoán, vì đây không phải là cái thuật ngữ chẩn đoán đúng. So actually, according to ICD-10, depressive episode is the correct term that we should be using. Vậy theo cái ICD-10 thì giai đoạn trầm cảm mới là cái thuật ngữ đúng được dùng để chẩn đoán. So let's talk about how to identify and how to diagnose depressive episode. Bây giờ chúng ta sẽ nói về cách mà nhận biết và chẩn đoán trầm cảm, một cái giai đoạn trầm cảm. So we'll be talking about screening and diagnosing depressive episode. Chúng ta sẽ nói về cái sàng lọc và chẩn đoán của một cái giai đoạn trầm cảm. Now, screening is basically a process to identify those who are likely to have a problem. Sàng lọc là gì? Sàng lọc là một cái quá trình giúp chúng ta nhận biết được những người mà có khả năng mắc một cái rối loạn bệnh lý nào đó. But it is not actually a final diagnosis. It just tells us that this person is likely to have a diagnosis. Như vậy đây không phải là một cái chẩn đoán xác định. Chúng ta không thể nào sàng lọc. Khi mà sàng lọc thì không phải chúng ta chẩn đoán xác định, mà chỉ là xác định nhận biết những người nào mà có khả năng mắc bệnh mà thôi. But benefit of screening is that it takes very less time and it helps us screen many patients very easily and in a short spell of time. Cái lợi ích của việc sàng lọc là chúng ta không mất nhiều thời gian và chúng ta có thể là sàng lọc rất nhiều bệnh nhân. So let me ask you one more question. How much time do you think it takes to screen someone for depressive episode? Một câu hỏi tiếp cho các anh chị. Theo các anh chị, khi sàng lọc bệnh nhân trầm cảm thì cần mất thời gian là khoảng bao lâu? Okay, any more responses? Còn thêm câu trả lời nào không ạ? See, exactly this is the reason why we tend to miss depression or depressive episode among our patients. Đây chính là cái lý do mà chúng ta thường là bỏ sót cái việc chẩn đoán trầm cảm ở những cái bệnh nhân chúng ta gặp.
Because most of us believe that it takes a lot of time. Like some of us think it takes 20 minutes or even an hour. Tại vì phần lớn người ta nghĩ rằng là phải mất rất nhiều thời gian để mà sàng lọc cái vấn đề trầm cảm này. Như vậy một số người nghĩ rằng là 20 phút hoặc thậm chí hơn để mà sàng lọc trầm cảm. But actually screening for depressive episode takes less than 5 minutes. Trong khi đó cái sàng lọc này thực ra chỉ mất ít hơn là 5 phút. And I guess somebody has mentioned that correct option is 1. So that's good. That's good. Và ai đó đã nói cái trả lời câu trả lời đúng là 1. Đúng là ý đó. And the good thing is that it's not that you have to screen. Patients themselves can screen for presence of depressive episode. Sorry. So it need not be the doctor who is doing the screening. Even the patient can self-screen them. So it's that easy. Một cái điểm quan trọng với sàng lọc là thậm chí là không cần phải nhân viên y tế hay là bác sĩ làm cái công việc sàng lọc này, mà chính bản thân bệnh nhân có thể là tự làm cái sàng lọc này. And it's very easy. This is one of the screening instruments that we use. Và đây là một trong những công cụ sàng lọc mà tôi muốn giới thiệu với các anh chị. You can see it has only 9 simple questions. Anh chị thấy là nó chỉ có 9 câu hỏi khá là đơn giản. And each of these questions can be rated on a scale of 0 to 3. Và mỗi câu hỏi thì có thể là được trả lời trên một cái thang đo từ 0 đến 3 điểm. So what you have to do is you have to ask the person that during the last 2 weeks, how often did you experience these things? Như vậy cái công việc chúng ta cần làm là hỏi bệnh nhân trong 2 tuần vừa qua bệnh nhân thường có những cái biểu hiện này như thế nào. So experience in the sense that it was a troublesome experience, that it bothered you. Ở đây thường có biểu hiện theo nghĩa rằng có những biểu hiện đến mức độ mà nó làm cho bệnh nhân cảm thấy phiền lòng hay là quấy rầy. So 0 would mean never on any day, and 3 means nearly every day. Như vậy khi chọn 0 điểm khi mà bệnh nhân sẽ không có một cái biểu hiện trong một cái ngày nào trong 2 tuần qua. Còn 3 điểm sẽ là khi mà hầu như là mỗi ngày trong 2 tuần qua. And as you can see, the questions are very simple. For example, one of the question is little interest or pleasure in doing things. Cái câu hỏi này khá là đơn giản. Ví dụ câu số 1 các anh chị thấy là mình mất hứng thú, ít hứng thú hay là hài lòng khi làm những cái hoạt động. Another question like question number 5 is poor appetite or overeating. Một cái câu hỏi khác, ví dụ câu hỏi số 5 là ăn không còn thấy ngon, hoặc ngược lại là ăn quá nhiều. So if the patient can read, you can give this sheet of paper to the patient and it will take him less than 5 minutes to screen himself whether he has depressive episode or not. Như vậy nếu như mà bệnh nhân biết đọc thì chúng ta có thể cho bệnh nhân tự đọc cái bản câu hỏi này, và trong vòng dưới 5 phút bệnh nhân có thể là tự làm cái sàng lọc cho bản thân bệnh nhân. And screening this question, scoring is also very simple. You simply add all the items that the patient has marked. Cái chấm điểm cũng rất là đơn giản. Đơn giản chúng ta cộng tất cả những điểm số của những câu hỏi lại với nhau. And if the score, total score is less than 5, you say that the patient screens negative. If the score is 5 or more, we say that the patient screens positive. Nếu như mà cái tổng điểm là dưới 5 thì xem như cái sàng lọc này là âm tính. Còn cái tổng điểm là từ 5 trở lên thì có thể là xem như là dương tính. So how often do you think we should screen? If we are seeing a patient who is having opioid dependence or opioid use disorder, when should we screen such a patient for depressive episode? What is the time? Còn tiếp theo là các anh chị chúng ta nên sàng lọc bệnh nhân ở những cái thời điểm nào? Như vậy để mà sàng lọc rất trầm cảm, đâu là những cái thời điểm chúng ta nên cho bệnh nhân làm cái sàng lọc này? You can choose more than one response on this question. Với câu hỏi này thì các anh chị có thể chọn nhiều ý đúng.
Okay, any more responses? Yeah. Chỉ còn câu trả lời nào không ạ? Okay, so let's see the results. Chúng ta sẽ xem kết quả. Sorry. So this is another major barrier that we face. Đây là một cái vấn đề khác chúng ta phải đối phó. Yeah, this is another major barrier that we face while we are helping these patients. Đây là một cái vấn đề, một cái rào cản mà quan trọng mà chúng ta phải vượt qua khi mà chúng ta chữa cho bệnh nhân. Because we believe that either we should screen on first visit or on the follow-up visit or after 6 months. Tại vì chúng ta thường tin rằng là chúng ta nên sàng lọc ở cái lần khám đầu tiên hay lần khám theo dõi sau 6 tháng. Mà thật ra but actually a patient who has opioid dependence or opioid use disorder, he or she can have depressive episode at any point, at the beginning of the treatment, after starting methadone, after 6 months of methadone, after 1 year of treatment. It can happen at any point in time. Nhưng mà một cái bệnh nhân mà có rối loạn sử dụng chất dạng thuốc phiện đó thì bệnh nhân có thể là có cái trầm cảm ở bất kỳ cái thời điểm nào trong quá trình điều trị. Như vậy trước khi uống methadone, khi phải liều hay là sau khi uống methadone đều có thể là bị cái giai đoạn trầm cảm. So we should screen at the entry into the treatment. That's correct. Như vậy khi mà bệnh nhân tới đăng ký điều trị thì chúng ta đã sàng lọc là đúng rồi. But we should also screen the patients whenever we get an opportunity, even if they are on treatment. Nhưng mà chúng ta cũng nên sàng lọc mỗi khi mà chúng ta có cơ hội, thậm chí là bệnh nhân đã được điều trị. Because depressive episode can happen at any point in time during the treatment. Tại vì nhắc lại là cái giai đoạn trầm cảm có thể xuất hiện bất cứ thời điểm nào trong cái quá trình điều trị. But we should also remember that screening is not enough. Screening does not mean that the patient has depressive episode. Mà chúng ta cũng chú ý là cái sàng lọc thì chưa đủ ở đây, tại vì sàng lọc không đồng nghĩa với chẩn đoán. Because screening simply means that the person is more likely to have the diagnosis. It's not a final diagnosis. Tại vì sàng lọc thì không có nghĩa là bệnh nhân đã được chẩn đoán trầm cảm. Sàng lọc chỉ có nghĩa là dương tính, thì có nghĩa là bệnh nhân có khả năng mắc trầm cảm. So after screening, we should go for the diagnosis. Như vậy sau khi mà sàng lọc rồi thì làm thế nào để chúng ta chẩn đoán? And diagnosing depressive episode is also very simple. Và chẩn đoán cái giai đoạn trầm cảm thì cũng khá là đơn giản. Now, according to ICD-10, the depressive episode is coded as F32. Theo ICD-10 thì cái giai đoạn trầm cảm sẽ có cái mã là F32. And there are 4 things that we need to look for before we make a diagnosis of depressive episode. Chúng ta có 4 cái vấn đề mà cần phải đánh giá khi mà chúng ta chẩn đoán cái giai đoạn trầm cảm. The first is the clinical features, that is the signs and symptoms. Đầu tiên là những cái đặc điểm lâm sàng, nghĩa là những cái dấu hiệu và các triệu chứng. The second is the total duration of these signs and symptoms. Thứ hai là những cái thời gian của những cái dấu hiệu lâm sàng này. The third is what is the impact of these signs and symptoms on the functioning of the person. Thứ ba là cái ảnh hưởng của những cái triệu chứng lên cái hoạt động chức năng. And then finally, we need to ensure that there are a few conditions which are not present before we can say that this is depressive episode. Và cuối cùng là có một số cái vấn đề mà không thể nào mà xuất hiện khi chúng ta chẩn đoán giai đoạn trầm cảm mà chúng ta sẽ xem sau. So let's talk about the clinical features first. Đầu tiên ta nói về những cái đặc điểm lâm sàng. And there are 2 categories of clinical features. The first is called core features. Có 2 nhóm cái đặc điểm lâm sàng ở đây. Đầu tiên là những cái biểu hiện lâm sàng chính. And there are
three core features of depressive episode. The first is the depressed mood. Có 3 cái biểu hiện lâm sàng chính ở đây. Đầu tiên là cái khí sắc trầm. Second is loss of interest and enjoyment. Thứ hai là mất những cái hứng thú, quan tâm hay là cái sở thích. And the third is reduced energy levels, which leads to fatigability and decreased activity level. Và thứ ba là giảm cái năng lượng, dẫn đến cái việc dễ mệt mỏi hơn và giảm hoạt động. And besides these core features, there are some additional features of depressive episode. Bên cạnh đó thì có những cái đặc điểm phụ khác. So these include reduced attention and concentration. One is not able to focus on what he or she is doing. Nhất là cái giảm tập trung và chú ý, nghĩa là họ không thể nào tập trung và chú ý việc mà họ đang làm. Second is there is a reduction in self-esteem or self-confidence. Thứ hai là họ giảm cái sự tự tin và họ cảm thấy bản thân mình. The third is one experiences ideas of guilt or unworthiness. One believes that he is of no good. Thứ ba là họ có những ý nghĩ về tội lỗi và cảm thấy bản thân mình là không có giá trị. The fourth is one is not very optimistic. One does not hope that things can improve in future. Thứ tư là họ có những cái cách nhìn mà bi quan về tương lai. Then the fifth is one has ideas or thoughts of harming oneself or committing suicide. Tiếp tục là họ sẽ có những cái suy nghĩ hoặc có hành vi tự làm hại bản thân hoặc là tự sát. The sixth one is that there is a disturbance in sleep. Usually the sleep reduces, but at times it can even increase. Tiếp theo là họ có những cái giấc ngủ bị rối loạn. Thường thì giấc ngủ sẽ bị giảm đi, nhưng mà có những trường hợp họ thể ngủ nhiều hơn. And the last is there is a reduction in the appetite. Và cuối cùng là giảm cái khẩu vị. So there are three core features and there are 7 additional features for depressive episode. Như vậy có 3 cái đặc điểm chính và 7 cái đặc điểm phụ để mà chúng ta chẩn đoán một cái giai đoạn trầm cảm. So when we are trying to diagnose depressive episode, we have to look for all these features, whether they are present or absent. Như vậy để mà chẩn đoán giai đoạn trầm cảm, chúng ta phải tìm xem là những cái đặc điểm chính và đặc điểm phụ này có mặt hay không. Now, depending on how many features are present, a depressive episode can be divided into mild, moderate, or severe categories. Tùy vào cái số lượng đặc điểm lâm sàng hiện diện ở đây mà chúng ta sẽ phân loại là cái giai đoạn trầm cảm này ở mức độ nhẹ, trung bình hoặc là nặng. So for a mild intensity, there have to be at least 2 of the core features, 2 of the 3, and at least 2 of the 7 additional features. Để mà chẩn đoán giai đoạn trầm cảm mức độ nhẹ thì phải có ít nhất là 2 cái triệu chứng chính và trên 2 cái triệu chứng phụ. And similarly for severe category, there should be all the 3 of the core features and at least 4 of the additional features. Để mà chẩn đoán giai đoạn trầm cảm mức độ nặng thì phải có cả 3 cái biểu hiện chính, triệu chứng chính và ít nhất là 4 cái triệu chứng phụ. So we can categorize depressive episode as mild, moderate, and severe depending on the number of features or the clinical features one has. Như vậy chúng ta có thể là phân loại mức độ nặng nhẹ của cái giai đoạn trầm cảm tùy theo vào cái số lượng của triệu chứng chính và triệu chứng phụ. There are some additional features as well. Some of the patients who have depressive episode, they also experience what is called as psychotic features. Có một số mà đặc điểm lâm sàng khác mà giúp chúng ta đánh giá cái mức độ nặng, đó là chúng ta gọi là những đặc điểm về loạn thần. So they may have hallucinations, like they may hear voices which are talking bad things about them. Ví dụ họ có thể là bị ảo giác, như họ nghe những cái âm thanh mà nói xấu về bản thân bệnh nhân. Or they can have delusions, like they have delusions of guilt, they have delusions of nihilism, that nothing is going to improve, everything is lost.
hoặc là họ có thể những cái hoang tưởng, như là họ có những suy nghĩ là hư vô, họ nghĩ rằng tất cả mọi thứ là không có ý nghĩa gì hết, và tất cả mọi thứ là sẽ đều bị mất mát. So we should always look for depressive features as well as psychotic features, because some of the patients can also have psychotic features. Như vậy chúng ta cần tìm những cái dấu hiệu của trầm cảm, nhưng cũng cần tìm cái dấu hiệu của cái loạn thần, tại vì một số bệnh nhân trầm cảm sẽ có biểu hiện loạn thần ở đây. But presence of clinical features of depressive episode does not make the diagnosis of depressive episode. Cái chuyện mà có biểu hiện loạn thần hay không thì không phải là cái chẩn đoán chắc chắn của cái chuyện mà trầm cảm. We should also see what is the duration, what is the total time for which these features have been present. Ngoài chuyện mà có hay không các triệu chứng, chúng ta còn phải quan tâm đến thời gian kéo dài của các triệu chứng. And as per ICD-10, all these features must be present for at least 2 weeks. Đối với ICD-10 thì tất cả những biểu hiện trầm cảm này phải kéo dài là 2 tuần. And in these 2 weeks, they should be present for most of the time on a given day. Và trong thời gian 2 tuần này thì những cái triệu chứng của trầm cảm phải là có mặt phần lớn, hầu hết các ngày trong 2 tuần đó. However, if you think that the symptoms are very severe, for example, somebody might be having suicidal ideas, then you can diagnose it even if the duration is less than 2 weeks. Tuy nhiên nếu như mà cái mức độ những triệu chứng nặng, ví dụ như là họ có thể có ý tưởng tự sát, thì chúng ta có thể là chẩn đoán trầm cảm, giai đoạn trầm cảm khi mà cái thời gian của 2 tuần. So for diagnosis, we need first the clinical features, second the duration, and third, we need to see what is the impact on functioning. Vậy cái thứ hai là chúng ta xem cái thời gian kéo dài của các triệu chứng, và thứ ba là chúng ta xem cái mức độ ảnh hưởng lên cái hoạt động chức năng của bệnh nhân. So if somebody is having depressive episode, then there should be either a distress, one is disturbed because of the symptoms, or there should be some kind of dysfunction in the social life, occupational life, or the personal life. Cái người mà đang bị giai đoạn trầm cảm thì họ sẽ cảm thấy khó chịu, hoặc là họ sẽ bị rối loạn chức năng. Rối loạn chức năng thì có thể là về mặt hoạt động xã hội, hoạt động nghề nghiệp, hoặc là những cái quan hệ cá nhân. And finally, one should ensure that there is no history of any manic episode. Và cuối cùng chúng ta cần phải loại trừ khi là bệnh nhân không có tiền căn tiền sử những cái giai đoạn mà bị hưng cảm, hoặc là những giai đoạn mà hỗn hợp trong quá khứ. A manic episode is actually opposite of depressive episode in terms of clinical features, like one feels very happy, excited, the appetite goes up, need for sleep comes down, and the activity level goes up. Cái giai đoạn hưng cảm thì có những cái triệu chứng nó ngược lại đối với cái giai đoạn trầm cảm. Ví dụ thay vì cảm thấy buồn thì họ sẽ cảm thấy vui vẻ, thay vì giảm hoạt động thì họ sẽ gia tăng hoạt động. So because if there is a history of a manic episode, then the diagnosis changes. It becomes a different diagnosis altogether. Nếu như mà bệnh nhân có một cái giai đoạn hưng cảm trong bệnh sử, trong tiền sử, thì cái chẩn đoán nó sẽ thay đổi, nó không còn là giai đoạn trầm cảm nữa. So as you have seen, even diagnosing depressive episode is not very difficult. The only thing is that we need to remember, we need to look for clinical features, duration, impact on functioning, and we need to exclude the possibility of a manic episode. Như vậy thực ra cái chẩn đoán mà giai đoạn trầm cảm thì nó không là phức tạp lắm. Chúng ta cần nhớ là những cái triệu chứng lâm sàng, thời gian, cái ảnh hưởng lên hoạt động chức năng, và có hay không một cái giai đoạn hưng cảm trước đây. Okay, now what we have seen is that there are patients in which there is an opioid use disorder, and then there is a depressive episode, which are occurring together. Ở đây chúng ta sẽ quan tâm là những người bệnh nhân mà có cái rối loạn sử dụng chất dạng thuốc viện rồi, và bây giờ có thêm một cái giai đoạn trầm cảm. Now, in some of these cases, the depressive episode is actually directly the result of opioid use disorder.
ở một số bệnh nhân thì cái giai đoạn trầm cảm này có thể là liên quan trực tiếp đến cái rối loạn sử dụng chất dạng thuốc phiện ở đây. So what it means is that if there was no opioid use disorder to begin with, there would not have been any depressive episode as well. Nghĩa là gì? Nghĩa là nếu như mà bệnh nhân không có cái rối loạn sử dụng chất dạng thuốc phiện thì bệnh nhân sẽ không bị giai đoạn trầm cảm. Now, this diagnosis is not called depressive episode, but it is called opioid-induced depressive disorder. Nếu như đây là cái trường hợp của bệnh nhân thì bệnh nhân này sẽ không phải là một cái giai đoạn trầm cảm bình thường, mà là một cái rối loạn trầm cảm do chất dạng thuốc phiện gây ra. Now, this is important from management perspective, and we will discuss that a bit later. Cái đặc điểm này là có cái ý nghĩa quan trọng của nó và chúng ta sẽ thảo luận về ý nghĩa này sau. So basically, if the symptoms or the clinical features of depression, they develop during or within 1 month of substance or opioid use or withdrawal, it is called opioid-induced depressive disorder. Nếu như mà cái rối loạn trầm cảm nó xuất hiện trong lúc hoặc là trong vòng 1 tháng sau khi mà bệnh nhân bị nhiễm độc hoặc là uống cai hoặc là đang sử dụng một chất dạng thuốc phiện thì cái trầm cảm do chất dạng thuốc phiện gây ra. But if the symptoms they came before the substance was used or they last longer than a month, then it is not called opioid-induced depressive disorder. Tuy nhiên nếu như mà những cái biểu hiện của trầm cảm nó xuất hiện trước khi mà khởi phát của cái nhiễm độc hoặc là hội chứng cai hoặc là việc sử dụng chất dạng thuốc phiện thì hoặc là cái thời gian mà trầm cảm kéo dài nhiều hơn 1 tháng sau khi mà ngưng sử dụng chất dạng thuốc phiện thì đây không phải là cái trầm cảm do chất dạng thuốc phiện gây ra. So in patients with opioid use disorder, depression can happen in 2 ways. One is called depressive episode. Như vậy đối với những cái bệnh nhân mà có rối loạn sử dụng chất dạng thuốc phiện á, thì cái rối loạn trầm cảm nó có thể là xảy ra theo 2 phương cách. Thứ nhất là họ bị một cái giai đoạn trầm cảm. And the other one is called opioid-induced depressive disorder. Cái thứ hai là rối loạn trầm cảm là do chất dạng thuốc phiện gây ra. Now, we need to distinguish between the two because when we talk about treatment, there is slight difference how we treat these two disorders. Chúng ta cần phân biệt hai cái dạng trầm cảm này, tại vì trong cái điều trị nó sẽ có cái sự khác biệt. So first we will learn about treatment of depressive episode. Đầu tiên chúng ta sẽ học về cái mà điều trị một cái giai đoạn trầm cảm. Now, we must remember that as of today, there are very effective treatment options available for a depressive episode. Chúng ta cần nhớ đó là có những cái điều trị rất là hiệu quả cho cái giai đoạn trầm cảm. So it includes pharmacological or medicine-based treatment, or non-pharmacological or psychological treatment, or a combination of these two types of treatments. Bao gồm những cái phương pháp điều trị, thứ nhất là dược lý hay là sử dụng thuốc, thứ hai là không dùng thuốc, ví dụ như là điều trị tâm lý, hoặc thứ ba là kết hợp cả hai việc dùng thuốc và không dùng thuốc. In this presentation, we will focus mainly on the pharmacological treatment. We will talk about this in a separate session. Trong cái bài ngày hôm nay chúng ta sẽ nói chủ yếu về cái điều trị dược lý của bệnh nhân. There are different categories of medicines that are available to treat a depressive episode. Có nhiều cái nhóm phân loại thuốc khác nhau để mà điều trị một cái giai đoạn trầm cảm. And there are many or multiple medicines that we can use to treat a depressive episode. Và anh chị thấy là có rất nhiều loại thuốc khác nhau để dùng để điều trị trầm cảm. Now, research says that most of these medicines are equal to each other in terms of their effectiveness. Theo những cái nghiên cứu thì người ta thấy rằng là những cái thuốc này cái hiệu quả điều trị của nó hầu như là ngang nhau. So actually you can choose any one of these medicines to treat a patient with depressive episode.
Như vậy là chúng ta có thể là chọn bất kỳ cái thuốc nào ở đây để mà điều trị một cái giai đoạn trầm cảm. But there are a few things that we should keep in mind while we are selecting a particular medicine. Nhưng mà có một số điều chúng ta nên nhớ khi mà lựa chọn một cái thuốc điều trị trầm cảm. For example, we should look for what are the types of symptoms that a person is having. Ví dụ chúng ta nên tìm xem là cái nhóm triệu chứng nào mà biểu hiện bệnh nhân có đây. Like if there is a patient who is having sleep disturbance or is not able to sleep. Như ví dụ như là bệnh nhân là có cái rối loạn giấc ngủ hay là không. Then you should select a medicine which is likely to produce sleep. Nếu như bệnh nhân có cái mất ngủ thì chúng ta nên chọn một cái thuốc nào đó để mà có thể giúp bệnh nhân ngủ được hay là gây buồn ngủ. For example, in this table, this medicine, paroxetine and amitriptyline, they are more likely to improve the sleep as compared to other medicines. Như là trong cái danh sách thuốc ở đây thì chúng ta có cái paroxetine và cái amitriptyline là hai cái loại thuốc mà có thể là giúp cho bệnh nhân dễ ngủ hơn. Another example, for example, a patient is having poor appetite. He is not feeling like eating. So a medicine called mirtazapine will be a better choice for that person. Nếu như mà bệnh nhân chúng ta mà lại ăn không ngon, mất khẩu vị, chúng ta nên lựa chọn một cái thuốc khác, đó là thuốc mirtazapine. Cái cuối cùng. Okay. Also, you should look for if the patient had a similar illness in the past, which medicine worked for him. You should always use the same medicine that helped him in the past. Nếu như mà bệnh nhân từng điều trị trầm cảm trong quá khứ thì chúng ta cũng nên tìm hiểu xem là trước đây bệnh nhân từng dùng thuốc gì, có hiệu quả như thế nào. Nếu như mà có hiệu quả thì nên. Also, you should pay attention to other medicines that the person is taking. For example, he is taking methadone. So you should see whether the medicine that you are choosing, does it interact with methadone or not, and what kind of interaction it has. Chúng ta cũng cần chú ý là bệnh nhân có dùng các loại thuốc khác và có thể gây ra tương tác hay không. Ở đây bệnh nhân có sử dụng methadone. Như vậy chú ý về cái vấn đề tương tác giữa trầm cảm và thuốc methadone. Other things like the cost of medicine, whether the person is a female and is pregnant or breastfeeding, and other physical problems because of which he or she might be receiving other treatment, they should also be kept in mind. Ngoài ra chúng ta cũng nên quan tâm về cái giá thành của cái thuốc điều trị. Nếu bệnh nhân là nữ giới thì bệnh nhân có đang có thai hoặc là đang cho con bú hay không, và bệnh nhân có những cái bệnh lý sức khỏe khác hay không, cũng cần được quan tâm. So while making a choice from this list of medicines, always think about these issues, because these are the issues which will help us to decide the most appropriate medicine for a particular person. Và như vậy khi mà tôi lựa chọn thuốc điều trị trầm cảm bệnh nhân thì trong đầu tôi phải nghĩ về những cái đặc điểm này để mà có thể là lựa chọn cái loại thuốc phù hợp nhất. Now, there are some points that we should always remember while we are treating a patient with depressive episode. Có một vài điểm chúng ta cần lưu ý khi mà chúng ta điều trị trầm cảm cho bệnh nhân. The medicines that we use, they take some time to show their effect. Cái thuốc mà điều trị trầm cảm thường nó phải mất một thời gian nào đó nó mới có hiệu quả. So once you start a particular medicine, observe for at least 2 to 3 weeks. Một khi chúng ta bắt đầu cho bệnh nhân uống một loại thuốc nào đó thì thường phải quan sát theo dõi trong vòng 2 đến 3 tuần. Because the effect will take some time to appear. Tại vì cái hiệu quả nó phải có thời gian thì nó mới xuất hiện. So if you think that at the end of 2 weeks, the response is not as much as you wanted, you should increase the dose. Như vậy sau 2 tuần nếu chúng ta thấy rằng cái đáp ứng nó không được như chúng ta mong muốn thì chúng ta nên tăng cái liều lên. But if there is no response at the end of 2 weeks, it's better to shift to another medicine. Còn nếu sau 2 tuần mà không thấy một bất kỳ đáp ứng nào thì chúng ta nên đổi một loại thuốc khác.
So it can happen that one patient might not be able to respond to one medicine, but he or she will respond to another medicine. Có thể xảy ra là một bệnh nhân sẽ không đáp ứng với thuốc này nhưng mà sẽ đáp ứng với một thuốc khác. And the different medicines have different dose range, and that is available in one of the slides at the end of this presentation, which you can see later. Thì những cái thuốc khác nhau thì nó có cái liều sử dụng khác nhau, và cuối cái bài trình bày này các anh chị sẽ thấy được cái danh sách các liều sử dụng của các thuốc. Like if a person has psychotic symptom, then simply giving him antidepressant won't help. You need to use antipsychotic medicines as well. Nếu như mà bệnh nhân có cái biểu hiện loạn thần thì chỉ dùng cái thuốc chống trầm cảm nó sẽ không hiệu quả với những triệu chứng loạn thần. Chúng ta cần phải cho bệnh nhân dùng thêm cái thuốc chống loạn thần. And at times for anxiety or for sleep, we also need benzodiazepines like diazepam or lorazepam. Đôi khi chúng ta cũng cần sử dụng cái thuốc mà giúp cho bệnh nhân bớt lo lắng hoặc là dễ ngủ, cái nhóm benzodiazepine, ví dụ như là diazepam, lorazepam. Okay, another point is that treating depressive episode is different from treating a short-term illness. Một điều khác chúng ta cần chú ý là điều trị một cái giai đoạn trầm cảm thì nó không giống như là điều trị một cái bệnh lý ngắn hạn khác. So even if a patient becomes completely all right, you don't stop the treatment right then. Nghĩa là sao? Khi mà bệnh nhân đã ổn định rồi, là không còn triệu chứng nữa thì chúng ta cũng không có ngưng điều trị. So even after complete remission, that is even when the symptoms have become zero, continue the treatment for at least 6 to 9 more months. Đối với giai đoạn trầm cảm thì ngay cả khi bệnh nhân mà đã hoàn toàn hồi phục, nghĩa là không còn bất kỳ một triệu chứng nào nữa đó, thì chúng ta nên tiếp tục giữ cái điều trị từ 6 đến 9 tháng. Because if you stop the treatment early, the symptoms can come back again. Tại vì nếu chúng ta mà ngưng thuốc sớm thì cái triệu chứng nó có thể quay trở lại. At times, the same person can have more than one episode as well. Like he might have had previous depressive episodes, and in that case, you should continue the treatment for a longer time. Đôi khi mà bệnh nhân cũng đã từng có những cái giai đoạn trầm cảm khác trong quá khứ, và trong trường hợp này thì bệnh nhân cần phải điều trị lâu dài hơn nữa. So basically, we have to do a risk-benefit analysis. We have to see that what is the risk of the illness coming back again and what is the benefit, and depending on that, we decide when to stop the medicines. Như vậy chúng ta cần phải phân tích một bên là cái cán cân giữa cái nguy cơ và cái lợi ích, cái nguy cơ của việc điều trị và lợi ích điều trị. Dựa vào cái phân tích này chúng ta sẽ quyết định là có tiếp tục điều trị hay không. Another thing that we should always remember is that if a person is being treated for methadone or buprenorphine for opioid use disorder, some of these medicines, they interact with either methadone or buprenorphine. Nếu như bệnh nhân đang điều trị với methadone hoặc là buprenorphine thì một cái số mà thuốc chống trầm cảm đây nó sẽ tương tác với cái thuốc hai cái thuốc methadone và buprenorphine này. So these medicines, they can either increase the level or reduce the level, or methadone can increase the level or reduce the level of these antidepressant medicines. Tương tác ở đây nó có thể xảy ra hai chiều, hoặc là những cái thuốc chống trầm cảm có thể là gây tăng hoặc giảm liều của methadone hoặc buprenorphine, hoặc ngược lại methadone hoặc buprenorphine có thể làm tăng hoặc giảm liều, giảm cái nồng độ của trầm cảm trong máu. So one should be very cautious when you are using these medicines along with methadone or buprenorphine. Vậy chúng ta cần phải thận trọng khi chúng ta dùng thuốc chống trầm cảm trên một bệnh nhân đang điều trị methadone hay là buprenorphine. Similarly, many of these antidepressants, they also interact with medicine that we use to treat HIV infection. Một số loại thuốc chống trầm cảm thì cũng có thể tương tác với những cái thuốc mà kháng retrovirus điều trị HIV. So you should always be cautious when you are using these medicines along with the medicines to treat HIV. Nhưng mà chúng ta cũng cần thận trọng khi mà sử dụng thuốc chống trầm cảm cho những bệnh nhân đang điều trị HIV.
And we have given a list of all these interactions at the end of this presentation, which you can access later. Tất cả những cái tương tác thuốc này thì sẽ được trình bày trong cái phần cuối ở bài này, mà các anh chị sẽ có cái slide này. Now there are other treatment as well. For example, electroconvulsive therapy, RTMS, and psychological therapies. However, we won't be able to discuss these therapies today. Điều trị trầm cảm thì còn có những phương thức, cách thức khác nữa. Ví dụ như là chấn điện, như là RTMS, là cái kích thích từ xuyên sọ, hoặc là điều trị bằng tâm lý mà hôm nay chúng ta sẽ không có thời gian để thảo luận. So any medical doctor or a psychologist who is qualified can treat a depressive episode, but you must remember when you should refer such a patient to a specialist. Thông thường thì một cái bác sĩ đa khoa đã có thể điều trị được cái giai đoạn trầm cảm, nhưng mà chúng ta cần xem xét là khi nào chúng ta chuyển gửi cho một cái bác sĩ chuyên khoa về tâm thần. So if the symptoms are very severe, there is a risk of self-harm, and if the response to the treatment is poor, or there are many side effects that the patient is witnessing, you should ideally refer such a patient to a specialist psychiatrist. Khi mà bệnh nhân có cái mức độ triệu chứng nặng, trầm trọng, có cái nguy cơ cao về cái chuyện mà tự làm hại bản thân, hoặc là đáp ứng về thuốc nó kém, hoặc là những cái tác dụng phụ nó quá nhiều, thì đó là lúc chúng ta nên chuyển gửi cho bác sĩ chuyên khoa. Now, briefly, we will talk about the treatment of opioid-induced depressive episode now. Bây giờ ngắn gọn chúng ta sẽ nói về cái rối loạn trầm cảm mà do chất dạng thuốc phiện gây ra. Now, we know that opioid-induced depressive episode is directly the result of opioid use. It happens only because of the opioid use. Thì nhắc lại, cái rối loạn trầm cảm do chất dạng thuốc phiện gây ra, nó là cái hậu quả trực tiếp của cái việc mà sử dụng chất dạng thuốc phiện. So actually, the opioid-induced depressive disorder disappears by the time the opioid use disappears. Như vậy, khi mà cái việc mà sử dụng chất dạng thuốc phiện nó ngưng, kết thúc, thì cái rối loạn trầm cảm mà do chất dạng thuốc phiện gây ra này nó cũng sẽ tự động kết thúc. And you actually don't need to start any medicines for such patients. Như vậy chúng ta không cần một cái điều trị bằng thuốc chống trầm cảm cho những bệnh nhân này. Because the symptoms actually disappear quite easily and quite quickly. Tại vì những cái triệu chứng mà trầm cảm thì nó sẽ nhanh chóng mất đi. But if you think that you want an early response, you want the treatment, you want the symptoms to resolve early, if there is a risk of self-harm, and if the symptoms are very severe, then you can even use the same medicines to treat this as well. Tuy nhiên, nếu như mà chúng ta thấy rằng cái rối loạn trầm cảm này đó nó nặng nề, nó là gây khó chịu nhiều, hoặc là nguy cơ làm hại bản thân, chúng ta cũng thể là cho cái thuốc chống trầm cảm cho bệnh nhân uống. But one thing we need to remember is, even if we are using the medicines, we do not use them for a long time as compared to the 6 to 9 months for depressive episode. Here, we can stop the medicines as soon as the symptoms disappear. Nhưng mà nếu như thậm chí chúng ta có dùng thuốc đi nữa, thì một điểm khác biệt với cái giai đoạn trầm cảm kia là chúng ta không cần dùng thuốc trong thời gian lâu dài, nghĩa là không cần phải sử dụng từ 6 đến 9 tháng như là chúng ta có nói, mà chỉ cần dùng thuốc cho đến khi nào mà hết triệu chứng trầm cảm chúng ta sẽ ngưng thuốc. So this is the presentation on pharmacological management of depressive episode. If there are any questions, I'll be glad to answer them. Đây là cái phần kết thúc để cái bài về cái chuyện mình điều trị dược lý cho cái giai đoạn trầm cảm. Và bây giờ nếu có câu hỏi thì sẽ